Sau gần 8 thập kỷ chỉ gắn liền với hình ảnh một quốc gia hòa bình, Nhật Bản bất ngờ gây chấn động thế giới khi công bố thương vụ xuất khẩu vũ khí lớn nhất lịch sử hiện đại của mình. Không phải Mỹ, cũng không phải châu Âu, mà chính Australia, một đồng minh trọng yếu ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, đã lựa chọn hợp đồng khổng lồ với Tokyo. Tại sao một đất nước từng bị trói buộc bởi hiến pháp hòa bình lại quay trở lại đường đua quân sự toàn cầu? Điều gì khiến tàu hộ vệ lớp Mogami của Nhật vượt qua hàng loạt đối thủ sừng sỏ để trở thành lựa chọn cuối cùng? Và thương vụ này sẽ thay đổi cán cân quyền lực trong khu vực ra sao? Tất cả sẽ được phân tích chi tiết trong video hôm nay. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong những câu chuyện quân sự nóng bỏng nhất thế giới. Sau thất bại toàn diện trong Thế chiến thứ hai, Nhật Bản đứng trước một thực tế nghiệt ngã mà khó có quốc gia nào có thể hình dung hết. Các thành phố lớn bị tàn phá nặng nề bởi bom đạn, nền kinh tế gần như sụp đổ hoàn toàn, hàng triệu người dân mất nhà cửa, và đặc biệt, uy tín quốc tế của đất nước bị xóa sạch bởi những tội ác chiến tranh mà quân đội Nhật gây ra ở Trung Quốc, bán đảo Triều Tiên và nhiều quốc gia Đông Nam Á. Trong mắt thế giới, Nhật Bản từ một đế quốc hiếu chiến đã trở thành quốc gia bại trận phải gánh chịu hậu quả nặng nề cả về chính trị, kinh tế và tinh thần. Dưới sự chiếm đóng của Hoa Kỳ, Nhật Bản buộc phải chấp nhận bản hiến pháp năm 1947. Trong đó, Điều 9 trở thành biểu tượng cho một kỷ nguyên hoàn toàn mới, khi Tokyo long trọng tuyên bố từ bỏ chiến tranh như một công cụ giải quyết tranh chấp quốc tế và cam kết không duy trì lực lượng vũ trang có tính chất tấn công. Về mặt lý thuyết, điều khoản này đã chấm dứt vai trò của Nhật Bản như một cường quốc quân sự. Nhưng thực tế, Tokyo vẫn duy trì một lực lượng đặc biệt mang tên lực lượng phòng vệ Nhật Bản. Điểm khác biệt quan trọng là lực lượng này chỉ được phép hoạt động trong khuôn khổ phòng thủ, bảo vệ lãnh thổ và người dân trước nguy cơ bị tấn công từ bên ngoài. Trong nhiều thập kỷ, hiến pháp hòa bình và lực lượng phòng vệ trở thành trụ cột trong chiến lược đối ngoại của Tokyo. Đối với người dân Nhật, đây là minh chứng cho một sự khởi đầu mới, một cơ hội làm lại từ đầu sau những thảm kịch của chiến tranh. Còn với cộng đồng quốc tế, nó là lời cam kết rằng Nhật Bản sẽ không tái diễn con đường xâm lược, qua đó giúp trấn an những quốc gia láng giềng vẫn còn ám ảnh bởi quá khứ đau thương. Điều 9 cũng đồng thời trở thành lá chắn chính trị quan trọng, cho phép Tokyo tập trung toàn lực vào công cuộc tái thiết kinh tế mà không bị buộc phải đầu tư lớn cho quân sự. Năm 1967, chính phủ Nhật còn tiến xa hơn khi ban hành chính sách gần như cấm tuyệt đối sản xuất và xuất khẩu vũ khí. Quyết định này đồng nghĩa với việc Nhật tự loại mình ra khỏi thị trường quốc phòng toàn cầu, chấp nhận đứng ngoài cuộc chạy đua vũ khí. Bù lại, toàn bộ nguồn lực quốc gia được tập trung cho phát triển công nghiệp, công nghệ và thương mại. Đây là nền tảng giúp Nhật Bản trong vài thập kỷ sau đó vươn lên trở thành nền kinh tế lớn thứ hai thế giới, được ca ngợi như một phép màu kinh tế Đông Á. Người dân Nhật dần quen với hình ảnh đất nước mình là một quốc gia hòa bình, nơi sức mạnh không nằm ở quân sự mà ở công nghệ, tài chính và ngoại giao. Trong suốt thời kỳ chiến tranh lạnh, môi trường an ninh Đông Á phần lớn dựa vào sự hiện diện quân sự khổng lồ của Hoa Kỳ. Washington triển khai lực lượng ở nhiều căn cứ khắp Nhật Bản, đặc biệt là Okinawa, đóng vai trò như một chiếc ô hạt nhân che chở Tokyo trước mối đe dọa từ Liên Xô, Trung Quốc và Triều Tiên. Nhờ đó, Nhật vừa duy trì được hình ảnh quốc gia hòa bình, vừa bảo đảm an ninh quốc gia mà không cần gia tăng chi tiêu quốc phòng vượt quá 1% GDP. Đây chính là nền móng cho sự phát triển thần tốc của nền kinh tế Nhật trong nửa sau thế kỷ 20. Tuy nhiên, cái giá phải trả cho sự lựa chọn này là hình ảnh một quốc gia phụ thuộc quá nhiều vào Mỹ trong vấn đề an ninh. Nhật được xem như người đi nhờ an ninh, hưởng lợi từ ô bảo hộ của Washington mà không đóng góp xứng đáng. Trong xã hội Nhật cũng xuất hiện nhiều quan điểm trái chiều. Một bộ phận coi Điều 9 là biểu tượng thiêng liêng, giúp Nhật thoát khỏi vòng xoáy chiến tranh. Nhưng một số khác lại lo ngại sự ràng buộc này khiến đất nước mất đi khả năng tự vệ thực sự và làm suy yếu lòng tự tôn quốc gia. Những mâu thuẫn này kéo dài hàng thập kỷ, tạo ra nền tảng cho sự tranh luận chính trị không ngừng. Trong khi chính quyền Tokyo kiên định với hình ảnh quốc gia hòa bình, thực tế môi trường an ninh khu vực đã bắt đầu thay đổi. Các quốc gia láng giềng, đặc biệt là Trung Quốc và Triều Tiên, không ngừng gia tăng sức mạnh quân sự. Sự mở rộng ảnh hưởng của Bắc Kinh trên biển Hoa Đông và Biển Đông, cũng như các vụ thử tên lửa liên tiếp của Bình Nhưỡng, dần tạo ra những mối đe dọa hiện hữu mà một quốc gia chỉ phòng thủ khó có thể ứng phó. Với người dân Nhật Bản, ký ức về thảm họa chiến tranh vẫn còn ám ảnh, nhưng đồng thời họ cũng bắt đầu nhận ra rằng vị thế chỉ dựa vào hòa bình không còn đủ để bảo vệ lợi ích quốc gia. Khi Mỹ ngày càng phân tán nguồn lực sang Trung Đông hay châu Âu, áp lực buộc Tokyo phải tự chủ hơn về an ninh càng lớn. Dù vậy, trong giai đoạn này, Nhật vẫn lựa chọn duy trì sự ràng buộc, coi phát triển kinh tế là ưu tiên tuyệt đối và để Mỹ gánh phần lớn trách nhiệm quốc phòng. Nếu nhìn lại quãng thời gian gần 70 năm sau chiến tranh, có thể thấy Nhật Bản đã kiên trì theo đuổi chiến lược ẩn mình trong hòa bình. Chiến lược này mang lại thành công lớn về kinh tế, biến Nhật thành một trong những cường quốc tài chính và công nghệ hàng đầu thế giới. Nhưng đồng thời, nó cũng đặt Tokyo vào vị trí bị động trong những biến động an ninh toàn cầu.
Khi Trung Quốc tăng tốc quân sự hóa, Triều Tiên liên tục thách thức bằng hạt nhân và Mỹ bắt đầu yêu cầu đồng minh chia sẻ trách nhiệm. Nhật buộc phải đặt ra câu hỏi, liệu hình ảnh quốc gia hòa bình có còn phù hợp trong thế kỷ 21? Những câu hỏi đó chính là khởi đầu cho sự chuyển mình của Tokyo trong các thập niên sau này, dẫn tới những thay đổi lớn lao về chính sách quốc phòng và cuối cùng là sự trở lại đầy bất ngờ trên đường đua quân sự toàn cầu. Khi chiến tranh lạnh kết thúc, trật tự an ninh tại Đông Á nhanh chóng biến đổi. Nhật Bản vốn quen dựa vào chiếc ô bảo hộ của Mỹ bỗng nhận thấy môi trường xung quanh ngày càng trở nên bất ổn và khó lường. Trung Quốc bắt đầu bước vào quá trình hiện đại hóa quân đội với tốc độ chóng mặt, mở rộng ảnh hưởng cả trên biển Hoa Đông lẫn Biển Đông. Những hành động cứng rắn của Bắc Kinh như xây dựng các đảo nhân tạo, gia tăng tuần tra và áp đặt yêu sách lãnh thổ đã trực tiếp thách thức lợi ích chiến lược của Tokyo. Triều Tiên cùng lúc cũng tăng tốc chương trình hạt nhân và tên lửa đạn đạo, nhiều lần phóng thử qua không phận Nhật, tạo ra mối đe dọa an ninh trực diện. Cùng với đó, Hoa Kỳ, đồng minh then chốt của Tokyo, lại ngày càng phân tán nguồn lực sang những khu vực khác và yêu cầu Nhật phải chia sẻ nhiều hơn gánh nặng quốc phòng. Trong bối cảnh ấy, Nhật Bản bị nhiều quốc gia nhìn nhận như một kẻ hưởng lợi an ninh, chỉ ngồi dưới chiếc ô bảo hộ của Washington mà không có đóng góp tương xứng. Áp lực trong và ngoài nước buộc Tokyo phải điều chỉnh chiến lược. Ngay từ thập niên 1990, lực lượng phòng vệ Nhật Bản bắt đầu được triển khai tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc. Đây là bước đi có ý nghĩa biểu tượng quan trọng, thể hiện rằng Tokyo sẵn sàng vượt ra ngoài chức năng phòng thủ thuần túy trong nước để tham gia đóng góp vào an ninh quốc tế. Dù chỉ là những nhiệm vụ mang tính hỗ trợ, nhưng đó đã là dấu hiệu cho thấy Nhật đang rời bỏ dần cách tiếp cận hòa bình tuyệt đối. Cùng thời gian này, trong nội bộ chính trị Nhật xuất hiện nhiều tranh luận về khái niệm phòng thủ chủ động. Tư tưởng này không còn bó hẹp ở việc chỉ ngồi chờ khi bị tấn công, mà cho phép lực lượng phòng vệ có thể triển khai ra bên ngoài, sẵn sàng răn đe từ xa để bảo vệ lợi ích quốc gia. Một số chính trị gia bảo thủ coi đó là con đường tất yếu để Nhật lấy lại khả năng tự cường. Trong khi đó, các nhóm cánh tả và những người dân còn ám ảnh bởi chiến tranh lại cho rằng đây là sự phản bội tinh thần hiến pháp hòa bình. Sự giằng co này kéo dài nhiều năm, nhưng tình hình an ninh ngày càng căng thẳng đã khiến cán cân dần nghiêng về phía những người ủng hộ thay đổi. Bước ngoặt lớn nhất diễn ra vào năm 2014, khi chính phủ Nhật dưới thời Thủ tướng Shinzo Abe quyết định nới lỏng lệnh cấm xuất khẩu vũ khí vốn đã tồn tại gần nửa thế kỷ. Đây không chỉ là sự điều chỉnh kỹ thuật đơn thuần, mà còn là dấu hiệu của sự thay đổi sâu sắc trong tư duy chiến lược. Tokyo nhận ra rằng nếu tiếp tục duy trì chính sách hạn chế quá cứng nhắc, đất nước sẽ rơi vào thế bị động, vừa suy giảm khả năng tự vệ, vừa bỏ lỡ cơ hội tham gia thị trường quốc phòng toàn cầu. Trong bối cảnh Trung Quốc tăng cường sức mạnh, Triều Tiên tiến hành các vụ thử tên lửa, và thế giới rung chuyển bởi xung đột như Nga, Ukraine, Nhật hiểu rằng đã đến lúc cần phải hành động. Theo đó, Nhật Bản ban hành 3 nguyên tắc về chuyển giao trang bị và công nghệ quốc phòng. Những nguyên tắc này quy định chặt chẽ rằng quốc gia mua vũ khí của Nhật không được nằm trong danh sách cấm vận của Liên Hợp Quốc hay đang tham chiến. Thứ hai, giao dịch phải đóng góp cho hòa bình, ổn định quốc tế hoặc trực tiếp củng cố an ninh Nhật Bản. Cuối cùng, Tokyo phải duy trì quyền kiểm soát tuyệt đối với việc sử dụng cuối cùng của thiết bị, ngăn chặn nguy cơ bị chuyển giao cho bên thứ ba. Nhờ đó, Nhật vừa mở được cánh cửa cho ngành công nghiệp quốc phòng vươn ra thế giới, vừa giữ được hình ảnh một quốc gia có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế. Các tập đoàn công nghiệp nặng của Nhật, vốn nổi tiếng với chất lượng và công nghệ cao, lập tức tận dụng cơ hội. Ngành quốc phòng nội địa vốn lâu nay bị kìm hãm bắt đầu nhận được những đơn hàng mới với các đồng minh, đặc biệt là Mỹ. Sự thay đổi này còn được xem là tín hiệu tích cực vì Nhật có thể chia sẻ gánh nặng an ninh và cung cấp thêm nguồn vũ khí trong bối cảnh chuỗi cung ứng phương Tây bị quá tải. Đúng thời điểm đó, cuộc chạy đua vũ trang toàn cầu ngày càng nóng lên, các công ty quốc phòng Mỹ và châu Âu bị quá tải bởi hàng loạt đơn đặt hàng khẩn cấp, trong khi nhiều quốc gia tầm trung lại không đủ ngân sách để mua các hệ thống đắt đỏ của phương Tây. Nhật Bản nổi lên như một sự thay thế hấp dẫn, công nghệ hiện đại, uy tín cao và giá thành hợp lý. Ngay sau khi nới lỏng lệnh cấm, Tokyo đã nhanh chóng triển khai các hợp tác quốc tế. Philippines là quốc gia đầu tiên được hỗ trợ khi Nhật cung cấp phụ tùng thay thế cho trực thăng quân sự có nguồn gốc Mỹ và bàn giao 2 hệ thống radar hiện đại để tăng cường giám sát biển. Tokyo còn cam kết chuyển giao 6 tàu hộ vệ lớp Abukuma, một bước đi mang tính biểu tượng cho thấy Nhật sẵn sàng sử dụng sức mạnh quân sự như công cụ ngoại giao. Quan hệ hợp tác với Ấn Độ cũng tiến triển mạnh mẽ. Hai nước cùng phát triển hệ thống cột buồm tích hợp Unicorn, một công nghệ hiện đại giúp giảm diện tích phản xạ radar và đơn giản hóa bảo trì. Điểm đáng chú ý là công nghệ này được sản xuất trực tiếp tại Ấn Độ, qua đó thúc đẩy công nghiệp quốc phòng bản địa và củng cố mối quan hệ chiến lược song phương. Không dừng lại ở đó, Indonesia cũng trở thành khách hàng tiềm năng với kế hoạch mua 8 tàu hộ vệ lớp Mogami trị giá khoảng 2 tỷ đô la, trong đó một nửa số tàu sẽ được đóng ngay tại xưởng trong nước. Rõ ràng, Nhật Bản không còn là người đi nhờ an ninh như trước kia, mà đã trở thành một quốc gia vừa có công nghệ quân sự tiên tiến,
vừa có ý chí chính trị để tham gia trực tiếp vào việc định hình an ninh khu vực. Nhìn rộng ra, chính sách mới của Nhật Bản không chỉ thay đổi cán cân an ninh Đông Á mà còn tác động đến thị trường quốc phòng toàn cầu. Với hình ảnh một quốc gia ổn định, không gắn liền với các hành động gây hấn, Nhật dễ dàng tạo được niềm tin với các nước đang tìm kiếm nguồn cung vũ khí đáng tin cậy. Từ vị trí của một nước từng bị ràng buộc bởi hiến pháp hòa bình, Tokyo giờ đây đang dần khẳng định mình như một trong những nhân tố chủ chốt trên đường đua quân sự quốc tế. Trong bối cảnh Nhật Bản dần mở cửa ngành công nghiệp quốc phòng, thì tại Nam Thái Bình Dương, Australia lại đối diện với một thực tế đầy khó khăn. Lực lượng tàu hộ vệ lớp Anzac, vốn được coi là xương sống của hải quân nước này trong nhiều thập kỷ, đã xuống cấp nghiêm trọng. Trong các cuộc tập trận gần đây, những hạn chế kỹ thuật của hạm đội này lộ rõ. Tại cuộc tập trận đa quốc gia Talisman SABRE năm 2023, một tàu hộ vệ phối hợp với tiêm kích F-35C đã gặp sự cố lớn khi hệ thống radar lạc hậu không thể xử lý dữ liệu từ máy bay thế hệ mới, dẫn tới độ trễ thông tin lên tới 11 phút. Trong môi trường chiến tranh hiện đại, nơi từng giây có thể xoay chuyển cục diện, sự chậm trễ ấy đồng nghĩa với việc bỏ lỡ nhiều cơ hội tấn công. Chỉ ít lâu sau, một vụ thử ngư lôi MU-90 Impact lại thất bại khi hệ thống phóng gặp trục trặc, khiến quả ngư lôi vừa rời ống đã chìm xuống biển. Những sự cố liên tiếp không chỉ gây tổn thất tài chính mà còn làm giảm nghiêm trọng uy tín và niềm tin vào năng lực tác chiến của toàn bộ hạm đội Anzac. Một cuộc kiểm tra toàn diện đã chỉ ra thực trạng đáng lo ngại, tuổi thọ trung bình của các tàu đã lên tới 29 năm. Thân vỏ xuất hiện hàng loạt vết nứt, hệ thống kỹ thuật hỏng hóc sau chưa đầy 50 giờ hoạt động, thấp hơn nhiều so với tiêu chuẩn của NATO. Những con tàu này rõ ràng không còn phù hợp với yêu cầu tác chiến hiện đại. Trước tình hình đó, chính phủ Australia buộc phải hành động. Tháng 2 năm 2024, trong báo cáo chiến lược quốc phòng, Canberra đặt mục tiêu mở rộng lực lượng mặt nước lên ít nhất 26 chiếc, bao gồm 3 tàu khu trục phòng không lớp Hunter, 6 tàu hộ vệ lớp Hunter, 11 tàu hộ vệ đa năng thế hệ mới và 6 tàu mặt nước không người lái cỡ lớn. Mức độ cấp bách càng tăng khi Hoa Kỳ chuẩn bị triển khai thường trực tàu ngầm hạt nhân tại khu vực từ năm 2027. Nếu không có đủ tàu hộ vệ hiện đại để hộ tống, các tàu ngầm này sẽ phải đối diện nguy cơ lớn trong một môi trường chiến lược phức tạp. Trong bối cảnh ấy, Australia khởi động gói thầu C3000 nhằm tìm kiếm một lớp tàu hộ vệ đa năng thế hệ mới. Cuộc cạnh tranh diễn ra gay gắt với 4 ứng viên, tàu Mogami của Nhật Bản, Meko A200 của Đức, Daewoo của Hàn Quốc và Alvaro de Bazan của Tây Ban Nha. Sau nhiều vòng đánh giá về hiệu năng, chi phí và khả năng hợp tác công nghiệp, Canberra đã đưa ra quyết định mang tính bước ngoặt, lựa chọn lớp Mogami của Mitsubishi Heavy Industries với tổng trị giá hợp đồng lên tới 6,5 tỷ đô la Mỹ. Đây là thương vụ quốc phòng lớn nhất mà Nhật Bản từng ký kể từ sau Thế chiến thứ hai. Lý do Mogami giành chiến thắng có thể nhìn nhận trên nhiều khía cạnh. Trước hết là khả năng tàng hình vượt trội. Thân tàu và thượng tầng của Mogami được thiết kế tối ưu để giảm diện tích phản xạ radar, các cấu trúc như cột buồm và khu chỉ huy đều áp dụng công nghệ tàng hình. Trong các cuộc tập trận, tàu Mogami đã chứng minh hiệu quả khi lặng lẽ áp sát mục tiêu mà không bị phát hiện. Trong khi đó, các đối thủ như Daewoo của Hàn Quốc hay Meko A200 của Đức vẫn còn nhiều hạn chế về khả năng giảm tín hiệu radar. Hỏa lực của Mogami cũng tạo ra khác biệt rõ rệt. Phiên bản mà Australia đặt mua được trang bị 32 ống phóng thẳng đứng Mk41, có khả năng triển khai nhiều loại tên lửa hiện đại như SM-2, ASROC, Tomahawk Block 52 NSM. Chỉ một tàu Mogami đã có thể phóng loạt 8 quả Tomahawk, tấn công mục tiêu ở cự ly tới 1.600 km, điều mà Hải quân Australia đặc biệt coi trọng để duy trì sức răn đe. Bên cạnh đó, Mogami còn được trang bị 2 bệ phóng tên lửa chống hạm Type 17, phiên bản cải tiến của Type 90, với tầm bắn 400 km, tích hợp hệ dẫn đường quán tính, GPS và radar chủ động giai đoạn cuối. Trong các cuộc diễn tập, tên lửa này đã chứng minh khả năng đánh trúng mục tiêu với độ chính xác cao ngay cả trong môi trường có gây nhiễu. Ngoài ra, Mogami được thiết kế với mức độ tự động hóa cao, chỉ cần khoảng 90 thủy thủ để vận hành, thấp hơn nhiều so với yêu cầu của các tàu cùng loại ở Mỹ hay châu Âu. Điều này giúp giảm chi phí nhân lực, tăng hiệu quả vận hành và tạo ưu thế đáng kể trong bối cảnh lực lượng Hải quân Australia thường xuyên gặp khó khăn về tuyển dụng và huấn luyện nhân sự. Khả năng chống ngầm cũng là điểm mạnh lớn. Mogami được trang bị sonar mũi, sonar kéo mảng cùng nhiều loại vũ khí chống ngầm hiện đại. Tàu có thể mang theo trực thăng săn ngầm SH-60, đồng thời triển khai cả tàu ngầm không người lái và tàu mặt nước không người lái, tạo ra hệ thống phòng thủ nhiều tầng. Trong một cuộc diễn tập năm 2024, Mogami đã phát hiện và tiêu diệt thành công tàu ngầm mô phỏng, khẳng định năng lực chống ngầm vượt trội. Một yếu tố quan trọng khác khiến Canberra lựa chọn Mogami chính là chính sách chuyển giao công nghệ của Nhật. Tokyo không chỉ bán tàu mà còn cho phép kỹ sư Australia trực tiếp tham gia quá trình thử nghiệm và đóng mới. Công nghệ đóng tàu được chia sẻ giúp Australia phát triển công nghiệp quốc phòng trong nước,
đồng thời tạo thêm việc làm và nâng cao trình độ kỹ thuật cho lực lượng lao động bản địa. Đây là lợi ích mà các đối thủ châu Âu hay Hàn Quốc khó có thể đáp ứng ở mức tương đương. Với Nhật Bản, hợp đồng Mogami không chỉ mang giá trị kinh tế mà còn mang tính biểu tượng chiến lược. Đây là lần đầu tiên sau gần 80 năm, Tokyo ký một hợp đồng xuất khẩu vũ khí có quy mô lớn đến vậy, khẳng định sự trở lại mạnh mẽ của đất nước trong lĩnh vực quốc phòng. Nó chứng minh rằng Nhật Bản không còn bị trói buộc bởi hình ảnh quốc gia chỉ biết phòng thủ, mà đã sẵn sàng trở thành một đối tác an ninh đáng tin cậy trên trường quốc tế. Với Australia, việc lựa chọn Mogami không đơn thuần là mua sắm trang bị. Nó phản ánh chiến lược lâu dài nhằm xây dựng một hạm đội hiện đại, đủ khả năng phối hợp với Mỹ trong khuôn khổ AUKUS. Khi những chiếc Mogami đầu tiên đi vào hoạt động vào năm 2030, chúng sẽ cùng với tàu ngầm hạt nhân và tàu không người lái tạo nên một cấu trúc hạm đội kết hợp mới, được xem như hình mẫu cho liên minh phòng thủ hiện đại. Sự thành công của Mogami còn tạo hiệu ứng lan tỏa. Canada, Indonesia và Philippines đã bày tỏ quan tâm tới thiết kế này. Với một hợp đồng duy nhất, Nhật Bản đã bước ra khỏi cái bóng của hiến pháp hòa bình, khẳng định vị thế trên bản đồ quân sự thế giới và mở ra kỷ nguyên mới cho ngành công nghiệp quốc phòng quốc gia. Đây chính là bước ngoặt lịch sử, biến Mogami thành biểu tượng cho sự trở lại đường đua quân sự của Nhật Bản trong thế kỷ 21. Thương vụ tàu hộ vệ Mogami giữa Nhật Bản và Australia không chỉ đơn giản là một bản hợp đồng mua sắm quân sự, mà nó còn mang nhiều tầng ý nghĩa vượt ra ngoài phạm vi kỹ thuật hay tài chính. Đây là kết quả trực tiếp của cả một quá trình điều chỉnh chiến lược quốc phòng kéo dài nhiều thập kỷ của Tokyo. Từ chỗ bị ràng buộc bởi hiến pháp hòa bình sau Thế chiến II, Nhật Bản đã từng bước thay đổi cách tiếp cận, từ chỉ duy trì một lực lượng phòng vệ hạn chế đến việc mở rộng vai trò trên trường quốc tế và cuối cùng là trở thành một nhà xuất khẩu quốc phòng đáng tin cậy. Hợp đồng với Australia trị giá 6,5 tỷ đô la Mỹ đã khẳng định rằng Nhật Bản đã vượt qua cái bóng quá khứ và chính thức tái xuất hiện trên bản đồ quân sự toàn cầu. Đây không chỉ là thương vụ lớn nhất kể từ sau năm 1945, mà còn là bước ngoặt đưa Tokyo thoát khỏi vị thế người đi nhờ an ninh để trở thành một cường quốc có tiếng nói, có khả năng góp phần định hình cấu trúc an ninh ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Với việc chuyển giao công nghệ, hỗ trợ công nghiệp quốc phòng bản địa và cung cấp các giải pháp hiện đại, Nhật Bản đã chứng minh rằng họ không chỉ bán vũ khí, mà còn chia sẻ trách nhiệm và lợi ích với đối tác. Đối với Australia, Mogami giúp nước này nhanh chóng lấp đầy khoảng trống chiến lược khi hạm đội Anzac cũ kỹ đã lỗi thời. Đây là điều kiện sống còn để Canberra duy trì vai trò trong liên minh AUKUS và bảo đảm rằng các tàu ngầm hạt nhân, các đơn vị tác chiến mặt nước sẽ có được lá chắn hộ tống vững chắc. Trong khi đó, Washington cũng hưởng lợi khi có thêm một đồng minh đủ mạnh để chia sẻ gánh nặng duy trì ổn định khu vực. Ý nghĩa lớn hơn nằm ở chỗ, thương vụ này đã mở cánh cửa cho Nhật Bản bước sâu hơn vào thị trường quốc phòng toàn cầu. Ngay sau thành công với Australia, nhiều quốc gia khác như Canada, Indonesia hay Philippines đều bày tỏ sự quan tâm. Nhật Bản, vốn nổi tiếng với uy tín, chất lượng và hình ảnh quốc gia có trách nhiệm, đang từng bước xây dựng vị thế mới, không chỉ là cường quốc kinh tế, mà còn là cường quốc quân sự trong tương lai. Sự kiện này cũng đặt ra câu hỏi lớn, liệu đây chỉ là bước khởi đầu, hay Nhật Bản thực sự đang trên con đường trở thành một trong những cường quốc quân sự hàng đầu thế giới? Trong bối cảnh thế kỷ 21 với nhiều biến động, câu trả lời sẽ còn phụ thuộc vào cách Tokyo tiếp tục điều chỉnh chính sách và vai trò của mình. Nhưng rõ ràng, những gì đang diễn ra cho thấy Nhật không còn chấp nhận đứng ngoài cuộc chơi quyền lực. Nếu bạn quan tâm đến những phân tích chuyên sâu về quân sự, các hợp đồng quốc phòng và những biến động chiến lược toàn cầu, hãy tiếp tục đồng hành cùng kênh Hồ sơ Quân giới. Đừng quên nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ câu chuyện nào. Chúng tôi sẽ tiếp tục mang đến cho bạn những góc nhìn toàn diện, sắc bén và cập nhật nhất về thế giới quân sự ngày nay.